Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Bí mật quân sự. Là một trong 3 lớp tàu ngầm tuyệt mật nhất từng được Hải quân Mỹ triển khai, Seawolf, hay còn được gọi là sói biển, luôn là đối tượng thu hút sự quan tâm đặc biệt của giới quân sự và cộng đồng yêu công nghệ quốc phòng. Được thiết kế như một câu trả lời toàn diện nhằm thay thế lớp tàu ngầm tấn công Los Angeles, Seawolf ra đời với sứ mệnh duy trì ưu thế tuyệt đối của Mỹ dưới lòng đại dương trong thời kỳ đỉnh điểm của chiến tranh lạnh. Với năng lực tác chiến, khả năng tàng hình và sức mạnh vượt trội, nhiều chuyên gia quốc phòng đánh giá Seawolf là mẫu tàu ngầm tốt nhất mà Mỹ từng chế tạo. Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra là tại sao một lớp tàu được coi là đỉnh cao công nghệ như vậy lại chỉ có đúng 3 chiếc được đưa vào hoạt động? Và điều gì khiến cho Seawolf trở nên đặc biệt đến mức gần như không thể nhân rộng? Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng lần dở những chi tiết kỹ thuật và bối cảnh lịch sử và lý giải lý do đằng sau sự tồn tại ít ỏi nhưng đầy bí ẩn của lớp tàu ngầm này. Trước khi đi sâu vào nội dung chính, đừng quên nhấn đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trên mỗi hành trình khám phá những lớp sóng ngầm trong thế giới quân sự hiện đại. Vào cuối thập niên 1980, Hải quân Mỹ rơi vào một tình thế mà họ chưa từng gặp phải. Tàu ngầm Liên Xô, vốn nổi tiếng ồn ào, bắt đầu trở nên tĩnh lặng một cách đáng ngờ. Nguồn tin tình báo cho biết Liên Xô đã tiến hành nâng cấp công nghệ chân vịt bằng cách tiếp cận thiết bị phương Tây. Năm 1981, công ty Toshiba của Nhật Bản, thông qua trung gian là Nguy của Na Uy, đã cung cấp dây chuyền sản xuất chân vịt tiên tiến cho phía Liên Xô. Hệ quả là đến giữa thập niên 1980, các tàu ngầm lớp Aquila mới ra đời với độ ôn giảm đáng kể, có thể hoạt động ở độ sâu tới 600 mét mà không để lộ dấu vết âm thanh. Một nguồn tin chính phủ Mỹ từng nhận định với Los Angeles Times rằng các tàu ngầm Liên Xô sau nâng cấp hoạt động yên tĩnh hơn thế rõ. Trong khi đó, Los Angeles của Mỹ thời điểm đó chỉ duy trì hoạt động hiệu quả ở độ sâu khoảng 200 mét. Một chênh lệch khiến giới chỉ huy quân sự buộc phải tái cấu trúc chiến lược dưới nước. Để đối trọng với mối đe dọa mang tên Aquila, Mỹ đưa ra lời đáp trả bằng việc phát triển tàu ngầm tấn công hạt nhân lớp Seawolf. Lớp vỏ tàu sử dụng hợp kim thép Hi-100 dày 5 cm, một vật liệu cho phép tăng khả năng chịu áp lực nước sâu, đồng thời cứng hơn 20% so với Hi-80 của tàu ngầm Los Angeles. Nhờ đó, Seawolf có thể lặn ổn định ở độ sâu khoảng 600 mét, với giới hạn an toàn lên đến 730 cho đến 900 mét. Một con số đáng nể, thậm chí cho đến hiện tại vẫn chưa nhiều lớp tàu ngầm có thể đạt tới. Seawolf được thiết kế nhỏ hơn một chút về chiều dài so với các mẫu trước đó, chỉ khoảng 107 mét, nhưng lại rộng hơn tới 20%, đạt chiều ngang 12 mét. Điều này dẫn đến tổng lượng giãn nước lên tới 12.158 tấn, cho thấy đây không chỉ là một thợ săn ngầm, mà còn là một nền tảng hải chiến có thể mang theo lượng lớn vũ khí và thiết bị. Tàu được trang bị lò phản ứng hạt nhân Westinghouse S6W, điều khiển 2 tua bin hơi nước với tổng công suất lên tới 52.000 mã lực. Một trong những điểm mang tính đột phá là việc thay thế chân vịt truyền thống bằng hệ thống phản lực nước, giúp giảm tối đa tiếng ồn và tăng độ tàng hình chiến thuật. Công nghệ này tiếp tục được ứng dụng cho lớp tàu Virginia. Vận tốc tối đa khi lặn của Seawolf đạt 35 hải lý trên giờ, trong khi tốc độ trên mặt nước là khoảng 18 hải lý trên giờ. Đặc biệt, tàu có thể di chuyển trong chế độ im lặng chiến thuật với vận tốc 20 hải lý trên giờ, cho phép tiếp cận mục tiêu hoặc theo dõi mà không bị phát hiện. Có thể nói Seawolf là sự kết hợp hoàn hảo giữa kỹ nghệ chế tạo siêu chính xác, công nghệ phản lực tàng hình và học thuyết răn đe dưới đáy đại dương. Tuy nhiên, sự phức tạp và tinh vi trong thiết kế khiến cho chi phí sản xuất mỗi chiếc Seawolf vượt xa giới hạn ngân sách thời hậu chiến tranh lạnh. Trong bối cảnh Liên Xô tan rã, các mối đe dọa chiến lược dưới đáy biển tạm thời lắng xuống, Mỹ buộc phải cắt giảm quy mô dự án. 3 chiếc Seawolf được chế tạo không chỉ là biểu tượng cho đỉnh cao công nghệ tàu ngầm thế kỷ 20, mà còn là minh chứng cho tư duy quân sự của một thời đại, nơi sức mạnh dưới đáy biển được tính bằng từng decibel
và từng mét sâu mà kẻ thù không thể chạm tới. Seawolf được thiết kế như một thợ săn đích thực dưới lòng đại dương, với sức mạnh tấn công đáng nể. Tàu trang bị 8 ống phóng người lồi, gấp đôi số lượng so với các lớp tàu ngầm giai đoạn trước, cho phép đồng thời triển khai nhiều đòn đánh chiến thuật. Khoang vũ khí có thể mang theo tới 50 ngư lôi hạng nặng Mach 48, tên lửa chống hạm Seawolf và tên lửa hành trình Tomahawk. Một cấu hình hỏa lực khiến cho Seawolf không chỉ là kẻ đeo bám, mà còn là mối đe dọa hiện hữu cho bất kỳ mục tiêu nào trên mặt biển hoặc sâu trong lòng đất liền. Điểm đặc biệt của Seawolf không chỉ nằm ở hỏa lực, mà còn ở sự im lặng chết người. Độ ồn của con tàu này được đánh giá thấp hơn gấp 10 lần so với tàu lớp Angeles phiên bản cải tiến, và thậm chí là thấp hơn tới 70 lần so với những tàu lớp Angeles đầu tiên. Ngay cả khi di chuyển trong chế độ không tiếng ồn, Seawolf vẫn có thể đạt tốc độ gấp đôi so với các tàu ngầm tiền nhiệm. Một năng lực hiếm có, cho phép nó tiếp cận và rút lui khỏi khu vực tác chiến mà gần như không để lại bất kỳ dấu vết âm thanh nào. Sự bí mật của Seawolf cũng nằm ở chính cách Mỹ bảo vệ thông tin liên quan đến lớp tàu này. Hải quân Mỹ vốn nổi tiếng kín tiếng trong mọi vấn đề liên quan đến lực lượng tàu ngầm. Nhưng với Seawolf, mức độ bảo mật được đẩy lên một tầng lớp khác. Trang web chính thức về lớp tàu này đã bị gỡ bỏ hoàn toàn, và lần cuối cùng con tàu USS Seawolf lộ diện trong một bức ảnh công khai đã là từ năm 2009. Trong số hơn 70 tàu ngầm hiện có của Hải quân Mỹ, Seawolf cùng với USS Constitute và USS Carter thuộc vào nhóm ít ỏi những nền tảng tác chiến mà thậm chí giới chuyên gia cũng khó mà nắm bắt được toàn bộ thông tin. Không giống như lớp Angeles, vốn có rất nhiều tài liệu công khai, hình ảnh và mô phỏng kỹ thuật xuất hiện dễ dàng trên Internet. Các lớp tàu Seawolf gần như là vùng miền. Độ ồn của con tàu này được đánh giá thấp hơn gấp 10 lần so với tàu lớp Angeles phiên bản cải tiến, và thậm chí là thấp hơn tới 70 lần so với những tàu lớp Angeles đầu tiên. Ngay cả khi di chuyển trong chế độ không tiếng ồn, Seawolf vẫn có thể đạt tốc độ gấp đôi so với các tàu ngầm tiền nhiệm. Một năng lực hiếm có, cho phép nó tiếp cận và rút lui khỏi khu vực tác chiến mà gần như không để lại bất kỳ dấu vết âm thanh nào. Sự bí mật của Seawolf cũng nằm ở chính cách Mỹ bảo vệ thông tin liên quan đến lớp tàu này. Hải quân Mỹ vốn nổi tiếng kín tiếng trong mọi vấn đề liên quan đến lực lượng tàu ngầm. Nhưng với Seawolf, mức độ bảo mật được đẩy lên một tầng lớp khác. Trang web chính thức về lớp tàu này đã bị gỡ bỏ hoàn toàn, và lần cuối cùng con tàu USS Seawolf lộ diện trong một bức ảnh công khai đã là từ năm 2009. Trong số hơn 70 tàu ngầm hiện có của Hải quân Mỹ, Seawolf cùng với USS Constitute và USS Carter thuộc vào nhóm ít ỏi những nền tảng tác chiến mà thậm chí giới chuyên gia cũng khó mà nắm bắt được toàn bộ thông tin. Không giống như Los Angeles, vốn có rất nhiều tài liệu công khai, hình ảnh và mô phỏng kỹ thuật xuất hiện dễ dàng trên Internet. Các lớp Seawolf gần như là vùng mù thông tin. Điều này không chỉ đơn thuần là một bí mật quân sự, mà còn bởi bản thân lớp Seawolf mang nhiều yếu tố khác biệt. Đó là hiện đại hơn, mạnh hơn, tàng hình tốt hơn và được tích hợp các hệ thống chiến đấu mang tính độc quyền. Những thứ không dễ tái tạo, ngay cả với ngân sách khổng lồ. Mỗi tàu Seawolf có giá trị đến 3 tỷ đô la Mỹ. Trong đó hàng trăm triệu được dành riêng cho các thiết bị và nền tảng không có phiên bản thứ hai. Hiệu suất vượt trội luôn đi kèm với chi phí vượt trội. Ban đầu, chương trình Seawolf được hoạch định với 12 chiếc. Tổng chi phí dự kiến lên tới 33 tỷ đô la Mỹ. Một con số quá lớn đối với bối cảnh hậu chiến tranh lạnh khi Liên Xô sụp đổ vào năm 1991. Còn mối đe dọa từ lớp Akula dần tan biến. Cuối cùng, Mỹ chỉ cho hạ thủy đúng 3 con tàu. Tuy số lượng ít ỏi, nhưng mỗi chiếc Seawolf vẫn được xem là một trong những tài sản quân sự có giá trị và sức mạnh bậc nhất từng được chế tạo, với chi phí ước tính lên tới 3,1 tỷ đô la Mỹ vào năm 1983. Tuy giới hạn về số lượng, nhưng Seawolf vẫn để lại ảnh hưởng sâu sắc đến tư duy thiết kế và các định hướng phát triển tàu ngầm chiến lược sau này. USS Carter, chiếc tàu thứ 3 và cũng là tàu cuối cùng của lớp,
được chỉnh sửa sâu để phù hợp với các hoạt động tình báo, do thám và hỗ trợ đặc nhiệm. Bản nâng cấp này bao gồm có nền tảng đa nhiệm, cho phép triển khai và thu hồi các thiết bị không người lái, phương tiện lặn điều khiển từ xa, cũng như hỗ trợ đặc nhiệm gìn và các đội thợ lặn thực hiện nhiệm vụ ở những khu vực đặc biệt nhạy cảm. Jimmy Carter đã trở thành biểu tượng cho khả năng thích nghi và mở rộng vai trò tác chiến của lớp tàu ngầm vốn được sinh ra cho các trận đánh dưới đáy đại dương, nhưng lại đủ linh hoạt để thực hiện những sứ mệnh mà bản thân nó hoặc những người thiết kế ra nó cũng không thể lường trước hết từ đầu. Dự án Seawolf được hình thành trong thời kỳ cuối của chiến tranh lạnh, khi tư duy chiến lược của Mỹ vẫn đặt ưu tiên tuyệt đối cho hiệu quả tác chiến, bất chấp chi phí. Trong bối cảnh đó, việc đầu tư hàng chục tỷ đô la cho một lớp tàu ngầm có năng lực vượt trội được xem là hoàn toàn hợp lý, nhằm đối trọng với những mối đe dọa tiềm tàng đến từ dưới mặt biển. Seawolf không chỉ là một hệ vũ khí, mà còn là tuyên ngôn công nghệ dưới lòng đại dương, nơi hiệu suất cao đồng nghĩa với sự sống còn. Tuy nhiên, khi chiến tranh lạnh kết thúc và ngân sách quốc phòng bước vào giai đoạn điều chỉnh mạnh, Hải quân Mỹ buộc phải định hình lại cách tiếp cận của mình. Dự án tàu ngầm Virginia ra đời trong bối cảnh ấy, với triết lý thiết kế hoàn toàn khác. Đó là cắt giảm chi phí nhưng vẫn phải duy trì hoặc nâng cao hiệu quả thực chiến. Virginia trở thành lựa chọn thay thế mang tính thực tiễn hơn trong thời bình, nhưng không vì thế mà vai trò của Seawolf trở nên mờ nhạt. Dù chỉ có 3 chiếc được chế tạo, hạm đội Seawolf vẫn giữ một vị trí riêng biệt trong lực lượng tàu ngầm Mỹ. Đây là những nền tảng tác chiến được duy trì cho những nhiệm vụ đặc biệt, những nhiệm vụ mà lớp Virginia chưa thể hoàn toàn đảm nhiệm. Một ví dụ điển hình là USS Connecticut, con tàu từng được mô tả là chiếc xe thể thao hạng sang của thế giới tàu ngầm, với trị giá hơn 3 tỷ đô la Mỹ. Connecticut được trang bị các hệ thống điện tử tối tân mà gần như không giới hạn bởi chi phí. Mỗi linh kiện trên tàu không chỉ đại diện cho đỉnh cao công nghệ, mà còn phản ánh mức độ ưu tiên mà Hải quân Mỹ dành cho lớp tàu ngầm này. Tuy nhiên, ngay cả những cỗ máy được chế tạo với độ chính xác gần như tuyệt đối cũng không thoát rủi ro. Ngày 2 tháng 10 năm 2021, USS Connecticut đã gặp sự cố khi va phải một núi ngầm chưa được xác định tại khu vực Thái Bình Dương, thuộc vùng Biển Đông. Hải quân Mỹ chỉ xác nhận vụ việc nhưng không công bố chi tiết thiệt hại hay thời gian sửa chữa, một phần do tính nhạy cảm của sứ mệnh và lớp tàu. Song nếu nhìn vào thực tế hoạt động dưới đáy biển, sự cố này không có gì là hoàn toàn bất ngờ. Hoạt động ở độ sâu lớn, tàu ngầm không thể chỉ sử dụng hệ thống định vị toàn cầu như các phương tiện mặt nước. Thay vào đó, thủy thủ đoàn phải dựa vào la bàn, biểu đồ thủ công và các phương pháp tính toán quán tính để xác định vị trí. Để có được bản đồ đáy biển có độ phân giải khoảng 100 mét, người ta cần sử dụng tàu mặt nước phát sóng âm xuống đáy đại dương theo phương pháp sonar đa tia, một quy trình đắt đỏ và mất nhiều thời gian. Chính vì vậy, ước tính có tới 80% lòng đại dương trên thế giới vẫn chưa được khảo sát đầy đủ. Riêng ở khu vực Biển Đông, mật độ tàu thuyền dày đặc, nhưng bản đồ đáy biển hiện tại mới chỉ phủ khoảng 50% diện tích. Trong điều kiện như vậy, ngay cả những tàu ngầm tiên tiến nhất cũng có thể gặp sự cố khi tiếp cận những vùng biển chưa được lập bản đồ hoàn chỉnh. Tất cả những điều đó cho thấy, Seawolf không chỉ là một biểu tượng công nghệ, mà còn là minh chứng cho tham vọng chiến lược của Mỹ dưới lòng đại dương, nơi sức mạnh, sự im lặng và độ chính xác tuyệt đối luôn đi cùng rủi ro. Mức giá hơn 3 tỷ đô la Mỹ cho mỗi chiếc tàu có thể khiến cho nhiều người giật mình. Nhưng xét trên những gì mà Seawolf đem lại về năng lực tàng hình, vũ khí, độ sâu tác chiến và khả năng thực hiện những nhiệm vụ mà ít tàu ngầm nào có thể đảm đương, thì đó là cái giá mà Hải quân Mỹ sẵn sàng trả, không phải cho số lượng mà cho chất lượng tuyệt đối. Video của chúng tôi hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.